Next time you set it up so that we don't waste assembly's time beforehand. You guys have to learn to be respectful of the assembly's time. Morning, everyone. Today I'd like to talk to you about this piece of translation I read in Master Hsuan Hua's biography. Hôm nay thầy muốn nói quý vị bàn quý vị một tí xíu về một cái phần văn mà thầy tìm thấy ra trong cái tiểu sử Ngài Tiên Hóa. This is originally written in Chinese. They quoted Master Hsuan Hua in Chinese and they translated that into English. Thì họ trong cái phần này họ trích ra cái lời giảng của Ngài Tiên Hóa tiếng Tàu, sau dịch ra tiếng Anh. So these are the people who are responsible for translating Master Hsuan Hua's Dharma, so that we know what to do when we cultivate. Đây là người đệ tử của Ngài phụ trách đó, là họ cần thông dịch cái pháp ra để chúng ta biết cái phương pháp để mà tu hành Ngài Tiên Hóa dạy. Okay, so the English says the true cultivator control his own actions and behavior. Tiếng Anh nói rằng cái người mà dịch ra họ nói cái người chân tu đó phải biết kiểm soát cái hành động và cái cử chỉ của mình. And this instruct his mindfulness whether he is walking, standing, sitting or reclining. Và không có mất cái chánh niệm khi mà đi đứng nằm ngồi. And don't be a mirror which can only reflect others and not yourself. Quý vị không muốn làm một cái gương mà chỉ có thể phản ảnh người khác mà không thể phản ảnh mình được. Okay. The Chinese is 真正修道人主动行为管自己行住卧坐坐卧不离家不要做镜子创造人家不照自己So what do you think? Nên là quý vị cảm tưởng quý vị sao? This is what? This is the spirit of cultivation according to our lineage, our master's teaching, my master's teaching. Đây là cái tinh thần của tu hành của cái dòng của chúng ta. Okay, if you can do this, then it's called cultivation. Tu hành đó là có cái tinh thần như vậy. Okay, And what is your impression? Those of you bilingual, những người quý vị mà đọc tiếng Hoa được học vừa hiểu tiếng Hoa và tiếng Tàu, vừa tiếng Anh được quý vị thấy ra sao? Those of you bilingual, what is your impression? Anyone would like to care to make a comment? Có ai muốn có phát biểu ý kiến gì không? I used to, when I was practicing, I only had 40 tapes of Master Hsuan Hua's teachings in his Dharma talks, translated into English. Hồi thầy bắt đầu tu đó, especially after I left the DRBA, sau khi thầy bỏ cái bằng của thành đi đó, thì thầy có được 40 cái bằng, and I listen every day, more or less, mỗi ngày chỉ nghe thôi. That's my North Star. Đó là cái sao bắt đầu của thầy, để thầy lái ta để mà lặn lộ đi. So that's my North Star to guide me so that I don't get lost, để tôi biết hướng mà đi đó. I didn't have things like this, không có những cái như vậy. Okay. And the translation I find to be quite inaccurate. It doesn't reflect
what my master's teaching is about. Even though I've been saying that the English translation is excellent, it is the best English translation, the best English source of Mahayana teachings, but still it is stale when it comes to the intricacies, the subtleties of what my master teaching, they still don't get it. Thì trước kia thầy nói rằng cái bản dịch tiếng Anh đó, họ rất là giỏi, tại vì họ giảng về những cái quan niệm về đại thừa nó rất là hay. Nhưng đều khi mà dính tới cái tinh hoa của cái pháp dạy của ngài Thiên Hóa thì họ không có giảng, không có dịch được. Okay. And they also violating very strict rules of translation. Họ còn làm những cái lỗi lầm lúc mình bị thông dịch ra không nên làm. When you translate, you want to translate, you keep the translation as close to the original text as possible. Khi mà chúng ta mà thông dịch đó, that is why I don't dare translate, because it's very, very difficult task. Thành thầy bạn cá nhân thầy thì không dám dịch, tại vì nó khó lắm. You need to know the language, both languages, mình phải biết hai cái ngôn ngữ khác nhau. And then and on top of it, you need to understand what he really means, what he's talking about. Rồi xong cái việc phải hiểu đó, cái ngụ ý của cái người nói là cái gì nữa. Okay? You can go to school and learn the languages. Quý vị phải tới trường học, đại học được cái văn hóa, cái ngôn ngữ. But you need to cultivate, you need to meditate in order to understand the meaning of the text, of the teaching. Thì quý vị phải thiền mới hiểu được cái ngụ ý của người thầy là cái gì. Alright? So this here tells me that they don't no longer pay attention to the translation, the translated text. Thành cái này cho thầy thấy là họ không có chú ý tới những cái bài dịch. This is a newer version of his biography. Đây là cái bản mới mà nói về cái tiểu sử ngài Thiên Hóa. And they included a lot of his teaching, which is a good thing. Họ để rất là nhiều cái lời dạy của ngài là chuyện rất là tốt. But it comes to these subtleties of his teachings, they off the mark. Thì khi mà đụng tới cái tinh hoa của cái pháp mà Thiên Hóa truyền lại cho cái qua xứ Mỹ này thì họ không hiểu được. Okay, so this is why I find it pitiful that they don't pay attention to these things. They should know the people on top should know the people who are translating how much they can translate. Thì thiệt ra thầy đề nghị như vậy. Nếu như mà quý vị thông dịch, cái người đó đứng ở trên cao nhất phải biết cái khả năng cái người dịch tới được chừng nào. For example, ví dụ, I know when my students do a ceremony, they can go so far. Chẳng hạn thầy biết, học trò thì khi mà làm lễ, thầy biết họ chỉ làm sức tới chừng đó thôi. Okay, because you cannot fake the samadhi power. Quý vị không thể nào mà lừa giả đò cái trình độ của định lực quý vị được. The samadhi power you have is it. That's all you have. Cái định lực quý vị, cái sức quý vị cái chừng đó thôi. It's like you can lift 100 pounds. That's all you can do. You cannot lift more than that. Quý vị giống quý vị cử được 100 kg là hết sức quý vị rồi. Okay, so that's why you cannot afford as if you are translating these things, you cannot afford to have these inaccuracies because they abort, they corrupt the teacher's intention. Tại vì thành là cái người mà thông dịch cái này phải để ý cái chuyện này. Tại mỗi lần thông dịch như vậy, quý vị mà không thông dịch chính xác đó, quý vị phá cái pháp của cái người nói. Okay, let me explain thì nó rõ hơn một tí. So this is in Chinese, chân chân siêu đạo的人, những người the true cultivator. That's fine. Okay, control his own actions and behavior. Okay, that is control his own action behavior is a translation of 主动行为管自己. Okay, the Chinese means that
What does the Chinese mean? You Chinese people, can you translate into English for me, please, sir? Me? Yes. 主动行为管自己. How would you translate that Chinese text into English? Take good control of yourself. Okay. That's the loose translation into English. But you look at the exact meaning of each word here in the context of how the masters used to teach their pupils in Chinese, in traditional Chinese. Okay? Then 举动行为. Okay? So whether you strike up a right action or you move you move or your comportment, okay? 管自己. What is 管? It's not control. The idea of 管 here, when the teachers use the word 管 in Chinese, it does not mean you control your actions. That's the modern meaning of the word 管. It's not the old meaning of the word 管. What is the old meaning of the word 管? Do you know? What does it mean, 管? Guan is not, the control is what comes out. But what it actually means is that you mind, you pay attention to. It's not so much you guan. Okay? But you watch your attention. That's the most important meaning of the word guan. It's not control. Because when you understand Chinese, and you understand cultivation, you cannot control it sometimes, but you can watch it. Is it clear? Do you agree with that? My understanding, my interpretation of Chinese? Okay? Nên thầy giảng cái này đó, là cái chữ quảng này đó, quảng tự kỷ này, quảng này đó, chữ quảng này đó, cái tiếng mới người đời nay ta hiểu chữ quảng là cai quản. Cai quản là mình điều khiển. Thiệt ra cái quản này, cái ý của quản này là mình phải canh chừng nhiều hơn là cai quản. Tại vì nhiều khi cái hành động của mình cai quản không được, mình chỉ canh chừng nó được thôi. I repeat, in your 主动行为, in your actions, okay, in your doing, it's not behavior, it's your doing. Okay, and behavior. So yeah, it's fine. I ignore the rest. But I have problem with the word quản, the translation of the word quản. Thì có cái vấn đề là cái chữ quản này họ dịch ra trật, họ không hiểu cái pháp, thành họ dịch trật lất. Okay, it's not control at all. Okay, because in your actions, in your behavior, okay, you think you have control. Actually, it's not control. You don't realize that you don't have as much control you do, but what you have is you're able to watch it, you're able to be aware of it. Is it clear? You think about your own action, quý vị, tất cả cuộc đời, những hành động của cuộc đời quý vị đó. Very often you think you have control but you don't. Nhiều khi quý vị thương thông từ quý vị tưởng mình có cái tự chủ trong cái việc làm của mình, thì ra cái việc không có đâu. Mình chỉ có được cái sự ý thức của việc làm mình thôi. Cái đó không thay đổi. Your awareness, you're watching over your action. That is constant, but your control is not constant. Yes. Right. But they're two different things. The 念头 happens first, the thought comes first, control comes second. Okay?
That's what the master is talking about. The Quán here is you can only watch this nian thought, the thought that arises. Because if you think you control the thought that arises, you have no control over the thoughts that arises. That is why the modern Chinese youth, modern, younger Chinese people, you read this, but you learn the simplified Chinese, you don't understand this anymore. The Quán here, you have to go back to the older dictionaries. It has watching as one definition. Okay? Nên thầy nói cái người Tàu đó, hiện giờ người ta học cái danh từ mới, thì nó mất cái ý nghĩa của cái pháp đời xưa rồi. Thành người Tàu hiểu. That's why the Chinese don't get it anymore. Vì người Tàu họ không hiểu được nữa. Họ phải dùng cái từ điển đời xưa đó, dùng cái chữ mà rắc rối này, họ mới thấy được một trong ý nghĩa cái chữ Quán này là mình chỉ coi nó thôi, mình xem xét nó thôi, chứ mình không thể nào điều khiển nó nổi. Tại vì cái niệm, cái ý niệm quý vị nó khởi lên, cái ngồi đó quý vị làm việc đó, nó khởi lên đó, quý vị không có cái tự chủ khi mà ý niệm nó khởi lên. What happened to the guy who's a gentleman who recently came here because he has some mental issues. Okay. You see, I wanted to talk about it. He's sick immediately because it pertains to him. Ngày nay thầy cố ý thầy nói cái phần này, thầy nói cho giảng cái pháp cho ông bị cái tâm bệnh cho ông nghe. Because the thought arises in your head, you have no control over it. Cái tư tưởng nó khởi lên trong đầu quý vị không có cái tự chủ cái đó đâu. All you can do is you can watch the thought that arises in your head. Mình chỉ quan sát được cái tư tưởng nó khởi trên đầu chúng ta thôi, nó mọc ra đầu chúng ta thôi. Còn nói là mình cái điều khiển cái tư tưởng đó mình điều khiển không được. You cannot control those thoughts. Is it clear? For example, how does it pertain to Billy? Okay, a thought that says, "I want to kill myself." Is it yours? No, it isn't. And yet they keep arising in my head 5 times in my life. Okay, chẳng như cái tư tưởng người ta bị chán đời đó, ta tư tưởng nó mình tự tử because it hurts so much. I want to kill myself. Yes? Mình bị chán đời, mình thấy nó đau đớn, đau khổ mỗi ngày, đau khổ quá, mình muốn tự tử. Cái tư tưởng nó khởi lên. It's not you. It's someone else's. I want to have a drink. Uống ly rượu. It's not you. It's someone else's. That's right. Your karmic retribution makes the thought arises. Okay, cái nghiệp báo cái vị nó tới là nó khởi lên. Okay, so all we can do is that we are aware of these thoughts that arise. Okay, that's what it means. Quán chiếu chỉ. Là mình ý thức được, mình quan sát được, mình xem xét những cái tư tưởng nó khởi trong đầu chúng ta thôi. Okay. So far so good? Is it clear? Why? Yes. Not yet. We're not there yet. We're coming to that section. You only are aware. You don't. It's not necessarily mindful. Okay. The awareness is always there. Cái ý thức chứ không phải là chánh niệm. Yes. Quán is different from lý gia. Okay. Cái này. I'm not sure I understand every single word he said. He's asking if a person can get to a point where he has no thoughts Yes. arise. Yes. When he be not affected by
That's right. He can be above it. Okay, that's the purpose of cultivation. The purpose of cultivation not to move things or to do things, but to empty your head, so that you are able to do things that are necessary for you to do. Okay? When you get to the point when you empty your head, your head have no thoughts, and all of a sudden, 举动行为 all are automatic. You don't have to think anymore. Tại nói là một khi mà quý vị tu mục tiêu để làm trống cái óc của mình, không có suy nghĩ nữa. Suy nghĩ là sai rồi, tính toán là sai rồi. Cái người mà tính toán là quá chậm đi. Giống như là mình trên cái võ đài mà đánh box với nhau vậy. Người tính toán nó sẽ đánh tay trái, nó đánh tay phải, nó đánh thẳng, nó thụt lui này nọ. Vì lúc đó là chỉ có phản ứng, không có thì giờ đủ thì giờ mà suy nghĩ. Ok, thành quý vị trong cái cuộc sống phấn đấu của quý vị, cuộc đời của quý vị mà quý vị ngồi tính toán, quý vị chết rồi. Quý vị chết ngắt rồi. Ok, nhưng điều cái giáo dục của quý vị nó chỉ dạy quý vị được đó, là cách suy nghĩ tính toán thôi, mà không dạy được là không cần tính toán. Khi mà quý vị không cần tính toán nữa, không có lệ thuộc tính toán nữa, tự động mình sẽ biết cần làm cái gì ngay lập tức. Trước khi nó nhích tay là mình đã đánh trúng nó rồi. Mình biết nó sắp, mình cần biết làm gì rồi. Nó dễ sợ như vậy, nó lẹ độ như vậy đó. I explain in Vietnamese, the state of no thoughts is like you're in a boxing ring. In boxing ring, okay, you translate into Chinese, so hopefully he understands. In boxing ring, you don't have time to think about what he's going to do, how you counteract his move, because too fast. All you have is reflex action. Okay, so far so good. Okay, but you still are watching clues. You see, when the boxers do that, they're still watching clues about his eyes and where he's looking and his body movement. When you have no thoughts, you have no mental processing, you know exactly what to do. You don't have to, it all happens, instantaneously. You know what to do at that very moment. That's how fast you are. That way, there's no defense against it. Whereas if you keep on thinking and you're barring like this, it takes a while, it takes longer. Okay, you need to trap them. Okay, that's what the boxers do. They jab you, prepare for the kill. Whereas if we have no thoughts, you can kill one shot. That's it. I don't know if it makes sense to you. Thầy giảng về cái đánh võ, không biết có lý với quý vị được không? Phải quý vị phải học võ mới hiểu được ý của thầy. You have to go to martial arts to know what I'm talking about. You have to start boxing. You can start boxing. We will take a boxing lesson. You see, you sit there and say, you say, what I'm going to do? What should I do? You're dead already, right? It's no time to think. Okay. So that's the state of cultivation. The objective of cultivation is to empty your mind so that your wisdom opens, you know exactly what to do. Thành cái tu hành là cái gì? Mình niệm Phật để cuối cùng mình vào cảnh giới mình có thể làm trống cái tâm mình luôn, hoàn toàn trống cái tâm, không còn cái tâm cái niệm Phật đó luôn. Thì lúc đó cái trí huệ nó mở ra, mình sẽ biết cần làm cái gì. Không cần suy nghĩ mà phải biết làm như thế. Any questions? Okay. But before you get there, muốn tới đó, you have to learn the Quán Chiếu Chỉ. You need to learn to watch yourself. That's all it means. It doesn't mean control. You need to watch yourself. Mình phải biết quan sát mình. Any questions? Yes. If
going to do something bad, then I have to stop the bad action. To be aware is, how can I stop it? Stop doing something bad when I'm aware of it. If you're aware of it, okay, then your precept substance will enable you to stop it. Your good nature, your inherently good nature will say, oh, I'm not sure I'm going to go through this. And naturally, you stop yourself. The question is, if you're aware of it, you're about to do something bad, how do you stop it? And that's my answer. If you're aware of it, the sooner you're aware of it, the quicker you stop yourself. Các người hỏi là nếu như mình biết, mình ý thức được là mình đã sắp làm chuyện tầm bậy đó, thì làm sao mình cản nó được, ngừng không làm được? Thì tôi nói một khi quý vị càng ý thức càng sớm hơn là quý vị càng sớm quý vị sắp làm chuyện hư đó, thì cái Phật tánh quý vị, cái giới thể quý vị, cái bản tính mà lương thiện quý vị nó sẵn có rồi, nó tự động nó chặn lại, nó không muốn làm, nó có cái sự xung đột. Okay, what does it mean? Nghĩa là sao? It means that you sit there, you're depressed, quý vị đang bị chán đời, you feel so bad, đang khổ sở và sợ, gỗ tâm và sợ, and the thought arises, let's kill yourself, this end is suffering. Tư tưởng nó khởi lên, nói là mình nên tự tử đi, cho nó cái, giải quyết cái chuyện đau đớn này, ngừng cái chuyện đau đớn này. Okay? The person who is not aware, cái người mà không có cái ý thức được, they don't want chứ gì, họ không có từ quan sát mình. They take a gun and put it in the mouth, like in the movies, and they pull the trigger, or they jump off, or they put their head around the rope, and they kick the chair. Okay? Thì người mà không có ý thức, những cái như ý thức, không có được cái sự ý thức được đó, thì họ tự động theo cái ý của họ. Okay? Thì họ làm cái niệm nó khởi lên là mình tự tử đi, họ làm cái chuyện đó. Alright? And the reason it happened to me too, I'm speaking more experience. Cái đó thầy kể về cái này là kinh nghiệm cá nhân thầy. I'm not BSing you, không phải cứ thầy khịa chuyện đó. Why didn't I do it? Tại sao thầy không làm? Why not? How do you stop yourself? Tại sao không làm? Because you cultivate the normal person. Okay, any person who cultivate. Our first rule is, những người mà tu hành là sao? You don't harm others. That includes yourself. Cái luật đầu tiên đó, cái điều kiện đầu tiên muốn tu hành đó, là đừng có hại người khác. Người khác có nghĩa là mình có trong đó luôn nữa. Mình không thể tự hại được. You cannot harm yourself. Okay? If you want to learn cultivation, that's a rule of thumb. You don't harm others. Quý vị biết không? Những cái người mà muốn học tu hành đó, phải biết đó, điều kiện đầu tiên hết đó, là không được hại người khác. Okay? Có nghĩa không có quyền hại mình luôn nữa. Make sense or not? Yes. 像花草树木，它们都没有念头，这个念头在我们人当中是不是不适合用无念这个词？因为无念不是真正没有念头，而是什么都知道，心里清楚，就没有无明。 He doesn't understand. What he's talking about is that I'm not sure I understand everything but from the bulk of his sentences, he does not understand the state of non-thought, no thoughts. Okay, what is a thought? A state of no thought. Cái cảnh giới mà không có niệm là gì? It means that you stop your mental process, you just stop thinking. Không có tư niệm, không có niệm, có nghĩa quý vị không có suy nghĩ nữa. For example, when you are no thought, ví dụ khi quý vị mà không có niệm nữa đó, you listen to what I just said. Okay? You just listen.
You don't even think about it. You don't care if you understand it or not, agree with it or not. Quý vị không có niệm, quý vị chỉ nghe thôi. Quý vị không cần là có đồng ý với thầy, là không đồng ý hoặc đồng ý, nó không quan trọng nữa, chỉ nghe thôi. Why is that? Because that's all you have to do. You don't need to agree or disagree. You just listen. Quý vị không cần phải đồng ý là không đồng ý, chỉ cần nghe thôi. Not time to agree or disagree. Không phải lúc để mà quý vị đồng ý là không đồng ý. Only time for you to listen. Lúc này lúc nghe. Không cần đồng ý là không đồng ý. Make sense or not? Who asked you to agree or disagree? You force yourself to agree or disagree. Quý vị quen cái thói rồi. By force a habit. When you listen to my words, my sentence, Hein will say, I agree. It makes sense to me. No, it doesn't make sense to me. It's either reject it or you keep it. Okay? It has nothing to do with that. You listen to the Dharma. You're not supposed to reject nor accept. You just listen. Thành ra cái người mà thông minh đó, người có ít học thức đó, ta nghe, ta phải suy nghĩ, ta phán đoán, ta cái này đúng, cái này sai. Đúng thì chấp nhận, sai thì bác bỏ. Thì cái đó là đang suy nghĩ. If you accept or you reject, you are processing, you are thinking about it. Agree? Vì đang bác bỏ hoặc là chấp nhận là quý vị đang suy nghĩ. And Francis nodded right away. She agreed. You see? Trick question and she fell for it immediately. Thầy gạt câu này, người ta gật đầu ngay lập tức. Okay? Force a habit. Think about it. Okay? That's all you do. Every one of you, all of you do that. You listen to lecture and say, oh my God, today Master's lecture is so interesting, so good. Especially that young man back there. So, wow, it's worth my trip here to drive here, because my God, I'm learning something new. Okay? Cái người tới, cái ông này tới đây nghe nói thầy giảng thích lắm. Tại vì trời, học những cái pháp mà trước giờ tôi không nghe chỗ nào khác là thẳng về thầy này giảng hay quá. Có lý. Okay. If you do that, you miss the rest of the Dharma. Nếu cái gì bắt đầu mà chấp nhận hoặc là bác bỏ, cái gì mất một cái phần rất lớn của cái pháp này. You only got a small portion if you reject or accept. Cái gì mà nghe mà chỉ muốn bác bỏ, chấp nhận, cái gì mất hết phần đại đa số của cái pháp này. Questions? So that's a state of non-thought. When you have no thoughts, you don't do you don't think about what you hear, what you see, what you smell. You don't think about it. Khi mà quý vị mà không có cái niệm nó khởi trong đầu, cái đầu quý vị nó trống, lúc đó quý vị nghe cũng không có phản ứng gì, ngửi cũng có phản ứng gì, hiểu, thấy cũng có phản ứng gì, cái đó mới gọi là trống. And yet, you know exactly what to do. Lúc đó quý vị rất là tự tại. Mình cần làm gì, biết làm lúc đó. Cần làm lúc đó sẽ biết làm. So that applies to your solving a problem at work as well. Cũng giống như quý vị làm việc ở sở cũng vậy. We're running out of time. Hết thì giờ rồi. Okay, well, I cannot. I don't have time to go into the rest of it. Maybe next time. Hết thì giờ, chắc cái lần sau mới nói cái phần sau còn lại được. Okay. Let's say you're at work. Quý vị ở sở làm việc. Okay. So you do your homework, you do calculation, cái gì ngồi tính toán, you do your research, nghiên cứu để đó. Okay. You gather all the materials, góp lại tất cả những cái tài liệu quý vị cần có. Okay. And then what do? What do you typically do? You go and you process it, right?
You process everything. Quý vị bắt đầu phân tích làm mọi thứ. Okay, that's what you're supposed to do. You should do that, right? All right. That's the first phase. Getting to know your materials. Cái đó là cái phần đầu thôi, là mình chỉ biết, nhưng mình chỉ biết những cái tài liệu mình thôi. So far so good. And what's the best solution? Và cái cách giải quyết tốt nhất là gì? You stop, ngừng lại. You stop thinking about it. Ngừng suy nghĩ. You hear me? Ngừng suy nghĩ. You cross your legs, xếp bằng lại. And you calm your thinking. Đó, bớt suy nghĩ. As your thinking decreases, you see the best solution. Lúc đó quý vị, khi mà cái tư duy quý vị bắt đầu nó bớt suy nghĩ rồi, bớt tính toán rồi, tự động quý vị sẽ thấy được nhiều cái giải quyết nó hay. You begin to see better and better solutions as your thought becomes more sparse. Okay? Thành khi mà quý vị bắt đầu ngồi xả cái tâm ra, làm trống cái tâm, cái óc quý vị, thì cái óc quý vị càng trống chừng nào thì cái giải quyết quý vị có càng ngày nó càng có lý hơn, nó càng hay hơn. That is why if you need to make a big decision, you need to do something important, you want to empty your head first. Anh nói tóm lại, quý vị có chuyện làm quan trọng thì quý vị phải cần bỏ thì giờ để mà trống cái tâm mình mới thấy được cái giải quyết tốt nhất có thể có được. Because if you think, your thinking is linear. Tại sao vậy? Tại vì cái óc quý vị nó suy nghĩ nó là một chiều thôi. Nó theo. When your mind is, khi mà cái óc quý vị nó ngừng suy nghĩ đó, it can see multi-dimensions. Cái óc quý vị nó ngừng suy nghĩ là quý vị có thấy được nhiều khía cạnh khác nhau cùng một lúc. Okay, so for example, in a boxing ring, you're only watching, you're only processing his hands. Okay, then you're missing his body movement, his hip movement. Thành ra chẳng hạn như lúc mình đánh võ vậy, quý vị nhìn cái tay người ta không, để quý vị không thấy được cái thân người ta dùng, cái chân người ta, cái thân người ta nó di chuyển hay sao? Nó đang sửa soạn cái thế nào? See? You're limited. You're limiting yourself. Questions? Yes, Tex. I'm just going to say that's why when you have a big decision, you need to sleep on it. That's right. It comes to you. You sleep on it. You're not thinking about it. Absolutely. That's what I used to do. The math problems I couldn't solve, I stopped, and the solution came to me the following morning. All the time. Okay? Thành ra nhiều khi người ta nói có cái câu tao nói cứ ngủ đi nghỉ đi. Rồi về mình giải quyết xong mình nghỉ, ngủ tối ngày hôm sau tự nhiên mình thức dậy một cái óc mình tự nhiên nó có một cái giải quyết ngay lập tức. So what does it have to do with the people who have these thoughts, suicidal thoughts? Don't listen. It's that simple. It's not you. Don't listen. Ignore it. It's like a dog barking. Những cái người mà có cái ý niệm của mình tự tử đó, thì cái đó là mình nói là cái đó là ý niệm đó, mình không cần để ý nó, kệ nó. Mình biết nó không phải của mình, kệ nó. You know it's not you. Who cares?
những con chó nó sủa bên nhà láng giềng nó sủa thì kệ nó. Yes sir. You have a question? I think it's what in ordinary life we can call, we need to get into the zone. For instance, a tennis player, he's not in the zone. It doesn't flow that easily. When he plays, he can't think anymore. Right. Just like the boxer has to involve the whole body. The golfer, the marathon runner, same thing. Absolutely. For any activity. That's right. Does any sort of work that involves 3 or 4 or 10 people. It's a fluid experience where specific targeted thinking sometimes makes you trip up. You go in the zone, you start working, and then you start, wait a minute, it's 2 hours already. I've been at this 10 hours already. Okay, you don't even know, you lose track of time. That's called a zone, that's correct. The marathon runner, they run about mile 6 or 7, the body hurts so much. Okay, and most people would stop, but they keep going and going and going. All of a sudden, they go into a zone, what they call second wind. Okay, same thing. In other words, it's being a zone where they no longer feel pain. Or skiing, for instance. You just can't stop. You just go. You need to go. Just let it go. It's its own energy. And the zone in boxing is what? There's different kinds of zones. There's a zone where you're so fast that your opponent movement is like slow motion. $6 Million Man, you've seen that in the series on TV? And they're so slow that you can do anything you want. That's one kind of zone the boxers have. Okay? They become deadly. They hit you and you cannot know. You don't even know how they do it. Anyway, so that's the state of non-thought we're talking about. So the non-thought is state of samadhi. Là nói cái khác là cái người Mỹ có những cái danh từ này ở trong cái trạng thái nào đó. Okay. Thì cái đó rất là thông thường, ai cũng có được cái đó hết đó. Nhưng cái đó là cái trạng thái của không có niệm đó. Actually it's not no thoughts. It's actually minimal thoughts. If you reach a level of Master Hsien Hoang, there's absolutely no thoughts. When you're in a zone, you still have thoughts. Thành ra cái vị tu đó, như trình độ Ngài Tiến Hóa đó, Ngài vào cảnh giới mà vô niệm hoàn toàn nó không có gì trong đấy đó. Còn cái vị mà vô niệm, cái vị mà những cái người đánh võ, hoặc cái người chạy bộ, hoặc cái người mà làm việc đó, cái người đánh tennis này nó vào cái trạng giới, cảnh giới đó, thì ra chỉ là cái định thôi, mà cái định trong nó vẫn còn cái niệm như thường. Okay? So depending on your zone, which is actually samadhi level, you have fewer and fewer thoughts as you get higher. Then your solution becomes much better as you get higher. Thì lúc đó cái những cảnh giới đó chỉ là cái định thôi, mà cái định đó tùy cái trình độ định của quý vị. Định mà càng cao thì cái niệm nó càng bơi, nó càng ít. Lúc đó cái cách giải quyết cái huệ nó mạnh, nó cao hơn nhiều. Và cái solution, cái giải quyết cái vị nó hay hơn nhiều. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? I'm sorry, this is we need to postpone this to another day. Thì xin lỗi, bữa nay hết thì giờ mình phải ngừng lại đây. We ran out of time. I don't have time to finish. We just finished the first one phrase, one half of the phrase. Mới bắt đầu giảng tí xíu thôi. Okay. So you see, it is what we talked about has nothing about controls. Tôi nói tóm lại, quý vị thấy cái bản dịch họ nói là về cái chữ cai quản
điều khiển, là cái đó nó không có gì trong cái pháp này. It's not about controls at all. Quý vị thấy cái bản dịch nó trật. And that is why you read this and you say, I better control my behavior, control my action. You'll never be able to do it. You're predisposing yourself to failure. You never make it. Thành quý vị theo cái bản này nói là tôi phải kiểm soát, tôi phải cai quản hành động của tôi, thì quý vị sẽ không bao giờ tới làm được. Thành quý vị theo cái pháp là tu là quý vị không bao giờ thành tựu ấy. You never make it. And if this is to me, if I spend my life cultivating, and this will, if I buy into this translation, I'd be wasting my life. Anh quý vị biết không? Nếu như quý vị bỏ cuộc đời mình đi tu, mà theo cái pháp này mà tu, thì quý vị cuộc đời quý vị tu không đi tới đâu, sẽ cạch cứng, phí cuộc đời tu hành của quý vị. Whose fault is it? Lỗi của ai? Yes, sir. So the word control there should be actually changed to service. Just watch. That's all. Just watch your own actions and behavior. Or simply your own watch yourself. Nên cái chữ thay vì kiểm soát, cái vị chỉ cần phải quan sát cái hành động của mình, từ quan sát này. Agree? You agree? Anyone agree? Throw your hands. He agrees. Okay. 就是用眼为看，用心为观。我的意思说，我的心没找到怎么去观它，怎么去找到这个心去观它。It's not something you understand. He's trying to understand again. He says, watch. You be aware. It's not感觉. You have to be aware, meaning that 认识. Be aware is 认识. It's not 感觉. Okay? You need to 认识你的念头。哪一种的念头起来的 Okay? In other words, you aware, what's his awareness? He asked a very good question because he's specialized, he has an interest in this area. Ông này hỏi có câu hỏi rất là có lý lắm. Tại vì cái làm nghề việc ông là làm về cái tâm, ông muốn hỏi về cái tâm. When you use the word aware, okay, then it means that when you aware of these different thoughts that arise, khi mà cái niệm nó khởi lên, you know, right? The thought comes to your head, you aware of it. That's all you do. Cái tư tưởng nó khởi lên, cái vị chỉ biết nó thôi. And what does it mean quản chứ gì đâu? You aware of your own thoughts. You don't watch his face. You don't watch him. You don't look around. Okay? Cái vì mà quản tự kỷ nghĩa là sao, là mình chỉ ý thức được cái niệm nó khởi lên, mình không nhìn xung quanh, mình không nhìn người ta, không có để ý với chuyện khác, chỉ ý vào cái tư tưởng trong đầu mình. You only aware. You watch the thoughts arise in your head. Những tư tưởng nó khởi trong đầu mình. That's what you do. Chỉ làm chừng đó thôi. You bow, chẳng hạn cái vị lại Phật. Okay?
Đang lạy Phật, you bowing. You say, I'm bowing to Amitabha Buddha. Tôi lạy về A Di Đà Phật. Okay? Does it happen like that all the time? Có bao nhiêu người? Khi lạy Phật như vậy đó. Does it happen as you bowing down, you say, oh my God, it smells so good. No. Cái vị đang lạy bụi như cái mùi nó thơm quá, biết gì? Chắc là giống như cái này chắc là mùi tôm hùm. Okay, must be lobster. They're doing right now. Okay. Right? Yes or no? Có như vậy không? So you aware. Mình biết là mình đang lạy Phật, mình biết mình đang lạy Phật. You aware, you bowing, and the thought arises, oh my God, it smells so good. Cái tư nó khởi lên, you aware of it, that's all. You don't do anything. Không làm gì hết, chỉ biết nó thôi. That's all it means. So far, so good? That awareness is there already. Whether you like it or not. Cái ý thức nó có sẵn rồi. Cái vị muốn không muốn nó vẫn có như thường. Yes? So far, so good? That's all you do. And you don't reject it, nor do you dislike it or like it. Và không có thích, cũng không thích. Chỉ biết thôi. Ignore it. And you continue bowing. Tiếp tục lại. Okay? You get in trouble when you bowing down and say, oh my God, that's lobster. Oh, let's go get some. That you're in trouble. If you keep bowing, then you're okay. Is that clear? That's the process. Cái đó là cái phương pháp đó. Mình đang lạy Phật, đang lạy. Bỗng nhiên cái mùi hơi, nó mùi hương nó thổi, mà biết đó, đây là nước hoa. Nước hoa mà cái nước hoa mắc tiền. Okay? Thì cái vị nếu một cái vị ngửi cái mũi nó ngửi được mùi nước hoa, nếu vẫn tiếp tục lại như thường thì cái vị làm đúng pháp. Mà cái vị mà ngửi mùi nước hoa quay đâu coi như, cái bà đó sao mà xài nước hoa sang dữ vậy ha? You look to your neighbor and say, my God, she's wearing such expensive perfume. Who would think that someone who dressed like that would be wearing, Chanel No. 5? Then you're in trouble. So far, so good? Is it clear? That's what it means. Quán chư chỉ. Là cái câu này gọi là từ quán, từ kỹ là có nghĩa như vậy. Mình chỉ làm chuyện mình thôi. Kể chuyện sai mình làm lơ hết. Whatever thought arises, whatever you're aware of, you ignore it. You keep doing what you're supposed to be doing. You continue meditating, you continue bowing, you continue reciting the mantra, even though those thoughts arises. Yes, Heinz. To clarify from my understanding, is the Chinese text correct? Yes. The translation is not quite accurate. The correct is off. The translation is off. You follow translation you memorize this and internalize this and use as a guidance for your cultivation, for your practice, whether you're bowing, whether you are meditating or whatever. Okay, you'll be in trouble. You'll be in big trouble. Does this happen a lot in these translations? Are the words so close to each other? Only when it comes down to the intricacies of the practice, they don't get it. If they understand, they translate at, let's say, at the knowledge level. For example, do not fight, do not lie. They understand that. When it comes down to the actual intricacies, what triggers, what happens internally, they don't get it. That's why it's dangerous. And you follow this, you'll be in big trouble. You say, I need to control my thoughts. I assure you, you spend the rest of your life controlling your thoughts, like most of you like to do. You'll never be able to control your thoughts, your behavior. It's not possible. Yes or no? Has anyone been able to control your action, your behavior, your entire life? Có ai có thể tự nói là cả đời con có thể kiểm soát để con có thể
cai quản được tất cả cái hành động và cái việc làm của con. Anyone raise your hand, please? Huh? See, only Heinz can do that. Yes, while you're driving a car. While you're driving a car? Not now, but sometimes people don't. That's one action which I think you absolutely need to control. You're wrong. Ask your son. He wants to drive his car, but sometimes he goes like this without, in spite of himself. If you keep on saying that, someday it's going to happen to you too. Well, it's hard. Almost impossible. No, it's not impossible. It's very easy. To control a car? No. To make you lose control of your car. It's a lot easier than you think. Okay? So you cannot control your behavior. You do not have much control of your own action and behavior as you think. You don't. You should, right? When you drive a car? You try to. Should has a judgment call there already. We try to. That's all we can do. We know we should, but we try to. That's reality. Thành ra cái vị cứ nói chẳng hạn như mình lái xe, mình đương nhiên mình phải điều khiển chiếc xe mình. Cái vị ý, đừng có ý là mình cái vị hoàn toàn có điều khiển được đâu. Nhiều khi cái vị không có tự chủ đâu. Nó rất là thông thường. Okay. Alright. You see how complicated it is. Một câu thôi quý vị thấy, một phần, it's only one section. Quản chứ chỉ cái gọi là quản tự kỷ, một cái phần gọi là tự quan sát lấy không, mà quý vị nói mà không đủ thì giờ mà nói không kịp. You don't have enough time to discuss it. You see? It's because the translations are vì cái bản dịch nó trật. This control here is a very, very bad idea. Okay. It's not about controls. So this is the basis. Đây là cái căn bản của tu hành. This is the basis of cultivation. If you understand there's controls, you are in big trouble. Để quý vị theo cái pháp này, quý vị nói, tôi phải cai quản tư tưởng của chúng, cái ý niệm chúng tôi là quý vị chết, không bao giờ làm được hết. You'll never be able to get there. Never. Yes. That's the question. But like you have an unwanted negative thought. Even if you physically control your action, you don't do anything about it. But still, if you have an internal reaction, like you kind of reject it, you say, "Oh, I don't want this thought." And you get frustrated that you keep having this thought. That's already going to perpetuate it, right? Yes. You don't do anything. Just aware of it. But that kind of reaction is so automatic that it's harder to stop. It's easier to not act on it physically, but that like say mental, say frustration or rejection of the thought, unwanted thought, is harder to stop. Because you disapprove of it. You feel it's justified to disapprove of it. Because you're being stupid. You don't need to disapprove. It just arises. The dog barks. Why do you have to disapprove of the dog? It barks. That's what it does. The thought arises, what it does. You don't need to disapprove of it. You feel, I don't like this. The dog barks. Therefore, my God, why can't they keep control of the dogs? They can't. There's no need to disapprove. You just have to accept it. That arises and it barks. That's all you do. But you decide, I don't like this because this is beneath me. That's called stupidity. It's called unnecessary. It's deemed unnecessary. And yet, for most of you, all of you, your entire life, you judge. It's not just you. It's all of them out there. You judge. You say, no, this is
not me. This is beneath me. Why does it keep on happening to me? It happens to you because it happens to you. You don't need to understand why. It just happens. It just arises. The dog just barks. What are you going to do about it? Nothing you can do about it. Right? You do anything about it, you get in trouble. Yes or no? Julie likes it. Oh yeah. Cái vị thấy không? Ông này ông hỏi á, cái tư tưởng nó khởi lên hoài mà mình thấy tôi khó chịu. Tôi nói là con cảm thấy là tư tưởng nó cứ lên hoài, mình ngồi thiền mà những cái tư tưởng khởi lên hoài. Tôi nói là ông thấy là người khó chịu. Tôi nói nó khởi lên là chuyện của nó, mình khó chịu là lỗi của mình. Nó khởi lên chuyện nó giống như con chó mình nhà láng giềng nó sủa, là kệ nó sủa, mình làm gì được đâu. Mình khó chịu cũng vậy thôi, mình chấp nhận nó thì mọi chuyện nó êm hết. Mình khó chịu, mình càng ngày nó càng khó chịu, nó càng chồng chất lên, ngày nào đó mình nổi khùng, mình làm chuyện tầm bậy, lúc đó mình sẽ lãnh đủ. Đó là lỡ dại. Mình chỉ cần mình làm lơ thôi, rất giản dị. Nó khởi lên, kệ nó sủa, kệ nó. Let me repeat for you. If the neighbor's dog barks, you ignore it. Agreed? That's the best solution. Okay? Don't plan to shoot at it. Don't plan to poison it. Don't plan to sue the owner. Con chó nó sủa, láng giềng nó sủa, cái vì đừng có dự tính là mình sẽ đầu độc nó, mình sẽ bắn nó, hoặc là đi kiềng cái ông chủ nó. Okay? All those actions you lose. You do anything about it, you lose. You just accept it. Okay? You learn not to let it bother you. Cách tốt nhất là làm lơ. You ignore it. That's all you do. You are able to ignore it. Yes or no? Mình ai cũng có thể làm lơ được. Yes or no? Just me. You see, I know you guys are losers. Okay? You cannot ignore it because you are being stupid. Mình làm lơ được tại vì quý vị vô minh. Right? You all know I just proved to you that if you ignoring the dog's barking is the best solution. Mình con chó nó sủa, mình làm lơ là cách tốt nhất để mà đối phó nó. Okay? And if you're able to do that, and yet most of you cannot help yourself. You keep on saying, oh, why is it happening to me every day? Có người ai quý vị làm không nổi, tại vì nói tại sao ngày nào nó cũng sủa tôi hoài, nó phá tôi hoài. Okay. And from a Buddhist perspective, you ignore because you realize it's called a retribution. Phật giáo có lý do tại sao khuyên quý vị nên làm lơ, tại vì cái đó là cái quả báo quý vị. It's your retribution. Quả báo của quý vị. That is why the dog barks at you, because in the past you barked at him already. Tại trong quá khứ vị đã sủa nó rồi, bây giờ than phiền. Now you don't want to pay off your debts. Bây giờ nó đòi nợ cái biển chịu trả. Same thing. Similarly. Okay? You're cultivating, cái vị đừng niệm Phật. And then the thought arises. Let's kill ourselves. Okay? Đừng niệm Phật, tư tưởng khởi lên, mình đi tự tử. It's your retribution. Stop bitching about it. It's life. You get what we deserve. We all get what we deserve. Tư tưởng nó khởi lên là tại vì cái nghiệp báo quý vị nó tới. Okay? You cannot say, why don't you go bother someone else? Đừng có nói là đi đòi nợ người khác đây. Okay? Any questions? Just like you help someone, you giúp người khác. You help someone and then you go all out to help someone. They turn around, they bite you. Mình bỏ cuộc đời mình giúp người khác.
Tâm huyết mình giúp người khác, xong nó quay lại nó cắn mình một cái. Don't get angry. You deserve what you deserve it. Okay? Nó cắn mình là mình đó là lỗi của mình. Don't say why did I help you and you still bite me? I bite you because you deserve to be bitten. Stop bitching about it. Tôi cắn quý vị là tại quý vị đáng bị cắn, đừng có than phiền gì hết. Okay? In the past you bit me, now you don't want me to bite you back. You gotta be crazy. Còn quá khứ quý vị đã là cắn thầy đau tí mồ, bây giờ thầy cắn lại quý vị than phiền. Vừa phải thôi chứ. Công bằng chứ nào? What's so fair about it? You bite me, you don't allow me to bite you back. Cắn trước con quá khứ quý vị cắn thầy, bây giờ thầy cắn lại quý vị không cho phép mà. Công bằng gì ở đó? See? That's why you don't do anything, you accept it. Okay? Similarly, something good happens to you. Tương tự như vậy, chuyện tốt nó xảy ra. Okay? It's because you deserve it. There's no need to brag about it. Chuyện tốt xảy ra thì đó là tại vì quý vị xứng đáng được cái đó. Đừng có đi khoe khoang người khác. Don't brag about it. So good or bad, you accept it. Don't do anything. Tốt cũng được, xấu cũng vậy thôi. Đừng có phiền não. Don't get afflicted. Yes, sir. I think in the common language we have an expression. You stay cool. How close is that concept? Yeah, that's it. You say like this, right? It's not that complicated once you get the gist of it. You say like this, right? Or like this, right? How many do you see? You're not even cool about it. People think you're cool. Okay? But you don't think about it. Just the way it is. When you're like that, people think you're really, really cool. But, yes. My mom died of cancer, so she suffered from the cancer. But what she suffered more is she said that I did something wrong to deserve this. So she suffered with that even more than suffering from the cancer itself. Maybe. It's too intellectual for me. I don't know that. How do you know? Because she goes to a Buddhist temple all the time, but still she moaned and groaned and she said, I did something wrong to deserve it. I did something wrong to have cancer. It's because she isn't taught. She wasn't taught. Okay? When you practice, you ignore it. When you're a victim, you redress the situation. You don't just accept it. You understand? During the practice, you ignore it. That's the process. But for your mom, who doesn't cultivate, the proper course of action is to pay off the debts quicker. No one taught her that. And what I'm teaching you today is when you recite the Buddha's name, when you listen to a lecture, when you bow to the Buddha, okay? When these taught, you only watch yourself. It's for a cultivator. But for a person who doesn't cultivate, we have other solutions for them. Different medicine for different ailments. Not the same can be used for everyone. Okay? So she says that again, thầy nói cái này quan trọng lắm. Thầy đang giảng cái pháp khi quý vị tu hành như vậy. Còn cái cô nói là mẹ cô bị bệnh ung thư rồi, cô khi mà bà nói cái đau đớn dễ sợ như được, bà nói cái đau đớn hơn nữa là cái tâm bà nghĩ là bà
nghĩ là bà có tội gì bà mới đau đớn như vậy. Thầy nói rồi chưa chắc, sao mình biết được. Thì thầy mới nói là cái pháp mà cái người mà không tu mà có cái pháp khác để giúp họ, chứ không phải cái chuyện mà quan sát cái tư tưởng của mình nó thầy hơi trong đầu mình. Và cái pháp cái người không tu đó là giúp họ giải quyết cái nỗi đó. Tại vì người ta rõ ràng người ta không đủ sức thì người ta mới chết, người ta mới bị cái ung thư, tại không đủ sức nữa. Mà như vậy là bị dày vò tiếp. Người không tu đó phải có cái pháp khác để gỡ cho họ, chứ không thể nào để họ đọa như vậy được. Người ta mà bị ung thư người ta sẽ bị đọa, thì có những cái pháp để gỡ cái đọa người ta, không cho người ta đọa được. Tại người ta không có biết cách tu, thì phải có những cái pháp để gỡ những người không tu chứ. So I explained to her in Vietnamese that we separate in our world, separate two types of people: people who cultivate, people who don't cultivate. People who cultivate, this is the way to do it. This is how you pay off your debts, by only watching yourself and not react to it. Okay? But whereas the second group of people who actually do not want to cultivate, they don't care about cultivation, they think it's superstition, they think it's nonsense, they think it's a waste of time, of course there's a way to help them as well. Okay? How do you help them? Because we realize that if, let's say, you're stricken with cancer, okay, and you die because of cancer, you go to you fall. There's no two ways about it. You will fall. Okay? So out of compassion, we have ways to help them, to relieve them so that they don't fall, or pull them out if they fell. Because they need help. Okay? All right. That's all I have for you today. Sorry it took so long. Xin lỗi hơi lâu tí. Let's quickly do the lunch offering and go to lunch. Mời quý vị cúng ngọ, xong chúng ta đi dùng trưa. Because In has finished her food and we better eat it while it's still hot. Cô nó bỏ tới khi tới nấu ăn, nó có đồ ăn còn nóng mình ăn cho nó cô có vui lòng. We continue the rest another time. Trong tương lai sẽ nói cái phần còn lại.